Vợ yêu của anh vào đây. Oai, tòa đã giải quyết ly hôn, tài sản thì cũng đã chia rồi. Đề nghị cô xách vali ra khỏi nhà tôi để vợ yêu của tôi có thể về đây. Chúng tôi sẽ tổ chức kết hôn ở đây. Vì cô ta mà anh hắt hủi tôi à? Sau này mà có bệnh hoạn gì ấy, đừng có mà tìm tôi đấy. Chị không phải lo chồng em đâu ạ. Chị chỉ cần thuê nhà rồi đi làm lo cho con chị thôi. Chồng em chăm được ạ. Chỉ có em mới xứng đáng làm vợ của anh. Cái mèo mả gà đâu. Để tôi xem hai người hạnh phúc được đến bao giờ. Alo mẹ à? Trâm à, thằng Tùng có gửi tiền trợ cấp nuôi con nữa không? Lúc mới ly hôn thì có mẹ ạ. Nhưng mà 2 năm nay con chả thấy gì. Với cả con cũng không biết tung tích thế nào nữa. Bố mày lại nhập viện, giờ không biết tiền đâu mà đóng viện phí. Vâng, thế thì mẹ để cho con xem rồi con thu xếp ạ. Tại con mới đóng học phí cho cháu, để con xoay rồi con gửi tiền về cho mẹ nhá. Vâng vâng vâng, con chào mẹ ạ. Anh chuyển khoản 400 triệu này cho em. Đây là số tiền cuối cùng anh có thể cho con. Sao anh ta lại gửi tiền nhỉ? Bao lâu nay không gửi, tự dưng bây giờ lại gửi. Anh ta làm sao thế nhỉ? Anh Tùng, anh làm sao thế? Anh làm sao thế? Đến nước này, anh không giấu em thêm nữa. Anh bị ung thư mấy năm nay rồi. Bây giờ đã là giai đoạn cuối. Thì cô ta đâu? Sao lại để anh một mình thế này? Không có cô nào cả, cũng không có đám cưới nào hết. Anh không muốn làm gánh nặng cho em, cho con. Sao lại như thế đâu? Thế anh lấy tiền ở đâu ra mà gửi cho mẹ con em đấy? Tiền lúc chúng mình ly hôn, phân chia tài sản, anh vẫn giữ khoản tiền đó. Anh vừa mới chuyển cho em 400 triệu, còn 100 triệu anh đã đưa cho bạn anh. Chúng nó sẽ lo hậu sự thay anh. Anh đừng nói như thế. Anh định đi đâu à? Đây là chìa khóa nhà, em cứ cầm lấy. Anh sẽ sang nhà bạn anh ở. Khi nào em rảnh cứ qua nhà, coi như là dọn dẹp nhà cửa giúp anh. Anh cho em ở đây chăm sóc anh nhá. Về đi cho anh nghỉ. Em về cho anh còn này. Anh Tùng, em à, anh đã ngưng điều trị vì không muốn sống tiếp để trở thành gánh nặng của em và con. Anh mong em và con sẽ đến dự tang lễ của anh. Chúc mẹ con em ở lại hạnh phúc.